Hãy là người đàn ông có mục tiêu, đừng chỉ là một chàng trai có nhiều mơ ước và hoài bão. Nếu không có đường ấy, thì hãy tự tìm đường. Tìm không thấy ấy, thì tức làm đường mà đi. Đừng phụ thuộc vào may mắn. Muốn được người ta giúp ấy, thì bản thân mình phải có giá trị đã chứ. Nhiều khi tham vọng quá lớn nhưng mà năng lực ấy, thì lại yếu kém. Cơ hội có đến ấy, cũng chẳng nhìn thấy được mà đóng mắt đâu. Quá khứ ấy, không nói lên bạn là ai, hiện tại và tương lai mới quyết định điều đó nha. Đôi khi ấy, quá khứ vất vả nhưng tương lai lại sáng lạc hơn rất nhiều. Và hãy nhớ, công việc mang đến cho bạn tiền bạc, trải nghiệm sẽ đem lại tri thức, còn kiên trì